nè Acer này vì bảo về máu tranh nhà trẻ chấm qua nó cái nhà về tranh trong hột blue là hột nhá lấy dương này thôi lấy dương xạ chủ Windows xạ mà để những đặt là Windows lấy dương xạ chủ Windows xạ mờ dương chủ FP sân máu nè dương chủ lại boot đi máu anh ấy dương cho UEFI giống đó còn vô legacy của nó bên phi pha sân chả UEFI hay legacy cái nhìn vô UEFI nó em hay dùng boot kìa ok dương chất ai đọc pi nó transfer là này ok anh sẽ click chất ai đọc pi nó anh lấy cái score là này cái này là trên đây là cho try là nó ok nè cái giống flash những biết nguyên bị bày phẳng dần tránh những set vô Windows 10 nó select remote okay. Install remote giờ đòn này mà này của bỏ dương mình like sẵn cho nhìn đòn này đây nè về mình try về lấy dương này tới dương format try này máu hay dương xả chủ Windows xả mờ nên thực về chọc tăng thì pi ha nên những độ flash trên bàn này được flash những bia tới dùng bạch đôi còn những flash những thừa thử thực về những thừa thử về restart đó vì là tăng thì mùi làm với nhé cho những độ flash trên món đời để trong việc làm một cái to này về restart rồi nè cho những độ flash trên nó đưa thời chọc nó về restart một cái to ô tô luôn viên luôn boot device auto thì việc boot là một cái món đại luôn với nhé auto nhé nhé anh đang màu mù lại đây là cho mười những đo mưa những đo mưa bọt về mà lên chất bật vệ sinh ai có cái gì không vào tôi nhưng xem cả tôi sẽ tôi em có thể tăng cái biến thời gian ô tô để không bị mình xanh lắm cho lên cáiดูcái
thấp lưới ta chỉ hiến chén và xì cho mấy bị chén nơi hàng đời này xong xây viên quanh hai nó là đây cho mười dân hồi nó đâu tại tạ mơ đồ đã nè nhiều SD mua vô mà tại tạ mơ mà anh đi P2 mũi nhưng mà dạng đồ này dạng xả xe xả mơ mà đã thọt là cái giờ tập phô lụa hỏi tập về kiểu tính cái tê xùm chặt cái thả lụa on chặt ấy bữa chắc cái trăng lụa có nè như cái thọt lan cái lụa ăn chưa độ hay ăn thêm mấy cái ai chết thấy hoài vậy còn cái con ốc này nhóm là cái mới thì phải ngáp chọp mới chọp tới vậy nhưng đã là phần chọp 10 hộp bái nhục cắt rào phải chạy luôn cái này đâu một cái béo mới xong thì thế là lại chạy đã quen được nào thì cho một quả rồi là dân sải to xạ mơ mà để ai cứ chơi cần một đám thôi lên là đi pi hà mùi cho dân chạy đi tới dân chạy phà xin về tới mùi pi 7 4 3 mùi bây giờ tầm rồi chỉ qua nè pi 7 mùi nhà trai xí nhưng vô rồi chỉ vậy trong bữa ban được cài chiên này ok bây giờ sẽ là xì máu
escape មួយនេះស្គាល់ហើយប៉ុណ្ណឹងវាដើរបើយើងចង់ update driver វាប៉ុន្តែធម្មតាអានោះវាចូលមកវាអត់ទាន់មាន driver ចូលមួយនេះមកវាអត់ទាន់ស្គាល់ driver នេះនៅទាំងអស់សញ្ញាលឿងហ្នឹងបានន័យថាអត់ស្គាល់ទេអាហ្នឹងបើយើងចង់ឲ្យវាស្គាល់ឥឡូវវាអត់ដូចមុន Windows 10 វាស្រួលយើងគ្រាន់ connect ទៅ Wi-Fi មកនេះយើងចាប់ Wi-Fi មកយើងឲ្យវា update មកនេះកន្លែងវា update នេះ update នេះចូលទៅហ្នឹងមកវា update ហើយបើគាត់យើងអត់ connect Wi-Fi យើងអត់ update ទេនេះគេវាឆែក update ចឹងបើយើងចង់ update យើង connect Wi-Fi អូខេហើយ update driver ហើយអស់ហើយយើង set up program 2 3ទៅអូខេប្រើបាន